Nay theo mấy ông anh đi đào dúi. Được cái không thấy dúi nhưng mà thấy mệt. Đào ba lỗ không con nào. Thế là lại xách dép đi về. Hôm trước mình có đăng cái video đường lên trên này nhưng mà quay bằng cái điện thoại nên là nó rung quá. Lúc đi xuống thì mình đổi sang quay bằng cái cam chống rung nên là nhìn nó rõ hơn. Với cả lúc đi xuống trời nắng, đường nó khô rồi đỡ trơn hơn là lúc lên. Lâu không về nhà nên giờ đi cũng hơi ghê tay các bạn ạ.